Now listen again and repeat in the pauses. Hold it back. Hold it back. Keep it in. Keep it in. Let it go. Let it go. Shrug it off. Shrug it off. Let off steam. Let off steam. Lose one's temper. Lose one's temper. Make an issue out of something. Make an issue out of something. Say what's on one's mind. Say what's on one's mind. Take it out on someone. Take it out on someone. Tell someone off. Tell someone off. Sách đẹp quá. Con nhớ mấy thành ngữ này không? Nhớ mấy thành ngữ này không? Say that if you Hold it back. Tức là làm gì? stop enjoying the feeling multiple emotion. Đè nén lại. Ok? Tức là mình dọn nhưng mà mình sao? Đè nén lại, đè nén. Hold it back với lại keep it in. Giống nhau. Just keep it in. Struck it off, struck it up, let it go. This has some bread in syrup and soy. Let it go tức là mình cố mình làm ngơ, bỏ qua. Ai có nói gì khiến mình giận nhưng mà mình cũng sao? Không phản ứng. Nó khác với lại hold it back với lại keep it in. Shrug it off. Là không có chấm dứt. Ai cũng nói gì nói chậm. Không thể chấp. Ngơ. Let off steam. Tức mình xả ra nhưng mà sao? Mình không khả xả trực tiếp, mình chọn một cách khác để mình xả những cơn giận của mình. Và theo cách tích cực. Let off steam. Steam đây tức là anger, những cái gì nó đè nén. Ví dụ mình chơi thể thao chẳng hạn, để mà let off steam. Hay là mình đi bộ đi ra ngoài chẳng hạn, để mà gì? Let off steam. Tức là để từ từ nó có nhìn cái bong bóng xì thôi. Yeah, running after work really helps me let off steam. Vì những cái steam nó tích tụ cả ngày làm việc rồi đó. Sau giờ làm việc thì mình running giúp cho xả bớt cái ra để let off steam. I always feel better afterwards. Tôi luôn luôn cảm thấy tốt hơn sau đó. Afterwards. Lose one's temper. Trường hợp này là xấu rồi, tức là không kiểm soát được rồi. Như vậy thì nổi nóng thực sự. Lose one's temper. Cannot control yourself. Lose one's temper. Lose your temper. Lose my temper. Make an issue out of something. Argue about something others don't think is important. Cái
vì những chuyện không vào đâu vào đâu. Đó là mình làm gì đó lớn chuyện lên, kiếm chuyện ha, kiếm chuyện làm lớn chuyện, make an issue out of something. Không đáng nhưng mà mình quậy nó lên ha. Make an issue out of something. Say what's on one's mind. Tức là nói thẳng ra. Nghĩ gì nói thẳng ra. Say what's on one's mind. Nói thẳng lòng mình ra. Say what's on one's mind. Mình giận mình nói giận. Mình không thích mình nói. Say what's on one's mind. Take it out on someone. Tức là dạng giận cá mà giận thớt. Take it out on someone. Tức là giận giữ tức giận bức xúc ở đâu ở ngoài chẳng hạn nha, công ty chẳng hạn, về nhà chửi vợ con. Take it out on someone. When my job is getting to me, I really try not to take it out on my kids. Nên là cô gái không có trút giận lên con cái. Not to take it out. Và cuối cùng tell someone off. Talk angrily to a person who has done something wrong. Mắng người nào luôn, chửi mắng người nào luôn. Tell someone off. Talk angry, nói chuyện rất giận dữ với cái người mà làm gì là sai cả. Mắng. Tell your boss off. Never. Your boss is this. Yeah, your boss. Do this, does this. Tell someone off. Boss nhắc rồi lại nó dẫn hai đứa nhỏ đi xem phim nhấp trùng. Cái phim đó triết lý nó cũng hay. Maybe boss. Mới coi cuối tuần đi coi sao nữa mà dạ sao nữa em coi thấy được phim này nữa coi giá hay như là xin cho cậu ai ra mình đi con gái em Trong hàng triệu đứa trẻ con mới có một đứa nó lọt vô cái đường gọi là management, được quản lý cái đường quản lý. Tức là nó sinh ra nó là có tố chất quản lý, người ta tin là cho nên lớp đi coi được. now everybody listen and repeat. One more Page time. 44. Shrug it off. Keep it in. Hold it back. Hold it back. Keep it in. Keep it in. Let it go. Let it go. Shrug it off. Shrug it off. Let off steam. Let off steam. Lose one's temper. Lose one's temper. Make an issue out of something. Make an issue about something. Say what's on one's mind. Say what's on one's mind. Take it out on someone. Take it out on someone. Tell someone off. Tell someone off.
So now, exercise C, listening. So this is an interview, okay? And the man here is Michael Chen. Does he look like a boss? Yes or no? No. No. He isn't wearing a suit, right? So maybe not a boss. So listen and check the correct statement applying the vocabulary. So if Michael Chen were angry with his boss, yeah, what would he do? Or when he were angry with his friends or colleagues, what would he do? And when he were angry with someone he didn't know, for example, on the road, yeah, on the street, yeah. So what would he do? Now listen and check the correct answer. Page 44. Exercise C. Listen. Infer information. Listen to an interview with Michael Chen. I'm here with Michael Chen, who is from Taiwan, and we're discussing cultural differences in the way people express anger. Michael, is there any way to generalize about people in Taiwan? I mean, are there strong cultural traditions about expressing anger? I've actually heard that it's unacceptable to show anger there. Is that true? Well, generally, I think it's very unusual for someone to express anger toward an authority figure, say a parent or a superior at work. That's just not considered appropriate. Speaking for myself, if I got mad at my boss, I certainly wouldn't lose my temper. As a matter of fact, I probably wouldn't even raise my voice. I might let off a little steam by talking with a colleague about what happened, but I would try not to let anything show to my boss. I'd definitely keep it in. What about with friends and colleagues? Are people in Taiwan always so controlled about their anger? Of course not. I wouldn't want to suggest that everyone is the same, but I think we are a little slower to anger than people in many other places. We tend to let things go for a while. You really have to be provoked before you show it. Let's say you're meeting a friend for lunch and he's late. You probably wouldn't say anything, but if it happened all the time, well, eventually you wouldn't be able to hold it back. You'd have to say what's on your mind. So, in other words, you're less likely to make an issue out of something. Right. Things have to be very bad before you'll have it out with someone, right? Right. But even then, you wouldn't really explode. I think that kind of thing is very rare among people who know each other. People are more subdued in expressing their anger. You'd raise your voice, sure, but not as much. You'd say what's on your mind, but really tell someone off? No. I can't imagine someone doing that. What about when people don't know each other, like with complete strangers? For example, when someone cuts you off while you're driving. Ah, road rage. That's one situation where you might not hold back. When it comes to nasty drivers, it's no different in Taiwan than anywhere else in the world. Some people become enraged, and they show it, no holds barred. But what about you? Me? I might get mad, but I wouldn't do anything about it. Now listen again and check the correct statement. Apply. So, number one, with his boss, choose which one? Say one. Say what's on his mind. You think so? Really? If he doesn't lie, so he tells the truth. You think so? How he's feeling back? And with his friends or colleagues. His friends or colleagues. Ở bên đồng nghiệp thì sao? Không nghe được gì cả. And someone he didn't know
Người lạ. Okay, now listen again. Playing with vocabulary. I'm here with Michael Chen, who is from Taiwan, and we're discussing cultural differences in the way people express anger. Michael, is there any way to generalize about people in Taiwan? I mean, are there strong cultural traditions about expressing anger? I've actually heard that it's unacceptable to show anger there. Is that true? Well, generally, I think it's very unusual for someone to express anger toward an authority figure, say a parent or a superior at work. That So in general, okay, yeah, it is unusual for a person express their anger with In anger? I've actually heard that it's unacceptable to show anger there. Is that true? well, generally, I think it's very unusual for it's very unusual. You know unusual? Yes. Yeah, not usual, unusual. For someone to express anger toward an authority figure. For someone to express towards an authority figure. The authority figure. Authority figure. Một cái người mà có quyền lực. Thường thì người ta không dám gì bộc lộ đi sự tức giận đối với người có quyền lực. Đây là xếp là cái người đó, authority figure. There. Is that true? Well, generally, I think it's very unusual for someone to express anger toward an authority figure, say a parent or Ví dụ như là gì? Parents, ba mẹ, or superior at work. or superior at work. Superior tức là người cấp trên của mình. Superior. At work. Superior Superior. mình cấp dưới mình gọi là senior. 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 Còn lại ở senior thì là Senior. Cấp trên của mình là superior. Mình là cấp dưới, mình là senior. Tức là ít có người nào mà bộc lộ cái cơn giận. Say a parent or superior at work. That's just not considered appropriate. That's just not considered appropriate. Điều đó được xem như là gì? Not appropriate. Appropriate. Appropriate means right. Okay? Appropriate. Thế là thích hợp. Đắc. Appropriate. It's not appropriate. Not considered appropriate. Superior at work. That's just not considered appropriate. Just not considered appropriate. Speaking for myself, Speaking for myself. About him, okay? Speaking for myself. if I got mad at my boss, If I got mad at my boss, I certainly wouldn't lose my temper. I certainly Lose my temper. lose or wouldn't. Lose or wouldn't lose. I certainly wouldn't lose my temper. Wouldn't. Wouldn't lose my temper. Wouldn't. I wouldn't. Trước 4 rồi. My temper. Wouldn't lose my temper. Nó không có nỗi nóng. Nếu có giận cũng có nỗi nóng. Ở đây người ta dùng wouldn't. Wouldn't. I wouldn't lose. I wouldn't lose my temper. Tôi đây xem như một cái câu điều kiện không thật ở hiện tại. Nếu tôi có giận thì tôi không có nóng lên. Sân si. I wouldn't lose my temper. I certainly wouldn't lose my temper. Certainly wouldn't lose my temper. As a matter of fact, I probably wouldn't even raise my voice. I
I wouldn't even raise my voice. Thậm chí là không có gì không có lên giọng. raise my voice. Thậm chí còn không có lên giọng, Even I wouldn't raise my voice. không có lớn tiếng đó. I wouldn't raise my voice. Wouldn't raise I my probably wouldn't even raise my voice. Yes. I might let off a little steam by talking. I might let off a little. steam. Rồi, Yes. I might let off a little steam by talking. let off a little steam. Có thể Let off. xả một ít hơi nha. By talking with a colleague about what happened in left. By talking with a College. colleague. Talking. College. Nói chuyện với đồng nghiệp ha, để mình xả bớt. Happened, but I would try not to let anything show to my boss. I try not to let anything Show. show. I Not to try let anything show to my not boss. to let Không anything có. show to my boss. Để cho boss mình biết giọng, nói giọng. To my boss, I mean. I'd definitely keep it in. I definitely Keep it in. keep it in. Mình chọn cái nào cái này? Hold his feelings. Hold his feelings back. In. What about with friends and colleagues? Friends and colleagues. Are people in Taiwan always so controlled about their anger? Of course. Mọi người, nói chung người ở Đài Loan ha, phải luôn luôn show control. Of course not. I wouldn't want to suggest that everyone is the same, but I think we are a little slower to anger than people in many other places. We tend to let things go for a while. You really have to be We tend to, chúng tôi có kinh hướng gì? better than people in many other places. We tend to let things go for a while. We tend to let things Go for a while. go for a while. Go for a while. Tức là ráng nhịn một chút đó, ha. Mới đầu thì nhịn ha, let things go for a while. Cứ để cho nó diễn ra ha. Let things go for a while. While you really have to be provoked before you show it. Let's say you're meeting a friend for lunch and he's late. You probably For example, you're meeting a friend for lunch and he's late. Okay? Chứ hẹn ăn trưa nhưng mà sao? Bạn đến trễ. Thì như thế nào? Let's say you're meeting a friend for lunch and he's late. You probably wouldn't say anything. You probably wouldn't say anything. Probably wouldn't say anything. Nhưng mà trễ thì bắn xối xả. Wouldn't say anything. Probably wouldn't say anything. But if it happened all the time, If it happened all the time, well, eventually you wouldn't be able to hold it back. eventually you Well, eventually you wouldn't be able to hold it back. wouldn't be able to hold it back. Nếu mà xảy ra thường xuyên thì có thể mình sẽ không có nén thì nén. You wouldn't be able to hold it back. Back. You wouldn't be able to hold it back. Okay? Yeah. You wouldn't be able to Wouldn't hold it back. be Wouldn't be able able to to hold it back. Nhưng mà nếu mà nó xảy ra lặp đi lặp lại thì mới như thế, đúng không? You'd have to say what's on your mind. You have to say What on your mind? what's on your mind. Bạn phải nói những gì mà bạn nghĩ trong đầu. So, in other words, you're less likely to make an issue out of something. Right. Right. Things have to be very bad before you'll have it out with someone, right? Right. But even then, you wouldn't really explode. I You wouldn't. Be explode. Yeah. think that kind of thing is very rare among people who know each other. People are more subdued in expressing their anger. You'd raise your voice, sure, but not as much. You'd say, Tức là có thể raise voice nhưng mà sao? Not much. Not much, yeah, not as much. Không nhiều lắm. As much. Not as much. Vậy đó nè. Yeah, probably first shrug it off for some time.
mới rồi thì nhìn quá lắm thì nói say what's on your mind yeah You're less like. Let's say you're meeting a friend for lunch and it's late. You probably wouldn't say anything. But if it happened all the time, well, eventually, you wouldn't be able to hold it back. You'd have to say what's on your mind. So, in other words, you're less likely to make an issue out of something. nghe được câu đó không Diệu So, in other words, you're less likely to make an issue out of something. you're less likely to so make an issue out of something. You're less likely to make an issue out of something. Less likely to ít có khả năng. Less likely. More likely như là gì? Nhiều khả năng. You're less likely. Như vậy ít có khả năng mà bạn làm lớn chuyện đó. You are less likely to make an issue out To be less likely to do something. To be more likely to do something. Nhiều khả năng, ít khả năng. So, in other words, you're less likely to make an issue out of something. Right. Things have to be very bad before you'll have it out with someone, right? Right. But even About things very, very bad. Là sự việc nó rất là tệ thì mới bùng nổ. even then, you wouldn't really explode. I think that kind of thing is very rare among people who know each other. Very rare among people who know each other. Rare, you know rare? Hiếm. Chuyện đó hiếm. Chuyện đó rất là hiếm xảy ra giữa những người gì? Giữa những người gì? Know each other. Những người biết nhau. Tại ý với nào? Mà chọn kiểu đó nha. Even then, you wouldn't really explode. I think that kind of thing is very rare among people who know each other. Rare among people. Trong số những người mà biết nhau thì chuyện đó xảy ra nhiều. Each other. People are more subdued in expressing their anger. You'd raise your voice, sure, but not as much. You'd say, Raise your voice, sure, but not as much. you'd say what's on your mind, but really tell someone off? Really tell someone off? No, I can't. Tức là không có mắng nha. Really tell someone off? No. Imagine someone doing that. I can't imagine someone doing that. Nói chung. That. What about when people do? So is it the same in Vietnam? In your company? Ah, okay. Maybe. Nếu mà làm việc với một số người nước ngoài có khi là khác. Không số bị mắc số xả. Nhớ đó này có thời gian thì làm phóng viên của báo VN Express làm nửa năm nó thiếu người vậy đó thì làm tạm đó. Lần đó đi dự cái trận một bóng ở trên sân Thống Nhất đi đưa tin của các mạng công nghệ thông tin thể thao công nghệ nói chung nên là thấy có cái ghế trống dĩ nhiên là được ngồi ở cái này A rồi thấy có cái ghế trống ở trên cao hai ghế nhưng mà một ghế thì một bên đó là không có người ngồi nhưng mà nó có cái túi cái túi để trên cái đó còn bên kia có vẻ như là có người đang ngồi lúc đó chưa có người ngồi nhưng mà có vẻ như ngồi với lại người bên cạnh thế là cái ngồi xuống đó thì lấy cái giỏ thì để vào bên hông tức là mình không có ngồi lên cái giỏ cái túi đang may hay chụp hình người kia đó xong cái ông Calisto ông tới kiểu Calisto gì vậy không
Họ cái mình Cái ông tới nhìn mình chừng chừng. Không có mắt. Nó không nghe, nó nói lại lần nữa, không có mắt. Thế là đuôi hả đó. Không có mắt. Không có tiếng Việt. Nhưng mà không có mắt. Quát lên, xung quanh ai cũng nhìn thầy. Thầy nói I'm sorry, but I didn't sit on your back. I didn't sit on it. And forget it. Okay, forget it. Vui. Ở đợt đó cái đội tuyển Việt Nam không phải dọn dẫn dắt người khác. Đợt đó là ông Riddle. Đợt đó là hình như bên Phương ghi bàn cuối cùng nó thắng cái đội gì đó, Turkmenistan gì của Hàn Quốc. Chưa chết thắng 2-1 3-2. Nhớ hoài chuyện đó. Ông nào cũng dữ vậy. chúc bạn rượu nhậu rồi, Calito rượu nhậu. Không có. Để ông dẫn Indonesia. Callisto là sao Callisto là mấy ông đó. Để đó là cái vòng bảng thì Việt Nam thua cúp Liên bang. Đây là câu hỏi phỏng vấn thì cũng có hỏi, thầy cũng có hỏi ông. Thế ông có nghĩ là sẽ lặp lại lần này không? Ông nói có chứ. Bóng đá mà mọi điều mọi việc có thể xảy ra. Thế là có cái giải pháp gì không? Ông nói wait and see. Đợi đến lúc đó thì không ngờ lại chung kết. Đừng nói nhờ cái đó ông uy tín lên. Dữ. Okay, now the last one. People don't know each other, like with complete strangers. Imagine someone doing that. What about when people don't know each other, like with complete People don't know each other. strangers? For example, when someone cuts you off while you're driving. For example, someone cut you off. Cut somebody off. Nghĩa là gì? Hả? Chặt tim tay lại. Chặt đầu. Hả? Chặt đầu xe. Cúp đầu xe của mình. Vươn lên rồi. Cúp cái đầu xe. Cut you off when you're driving. Đúng không? Nó là nguy hiểm đúng không? For example, when someone cuts you off while you're driving. Ah, road rage. Cái đó gọi là gì? Nếu mà mình trong tình huống này mà mình dọn thì nó gọi là road. Road rage. Rage cái cơn giận, cơn tức giận. Cái cơn tức giận ở trên đường. Cái hiện tượng đó nó gọi là road rage. Road rage. Road rage. Người Anh cũng hay có cái từ đó. Road rage. Là giận dữ khi mà tham gia giao thông. Road rage. Người Mỹ có dùng này. Dĩ nhiên. Mỹ Nó dùng là trong từ điển mà. Road rage. Cho nên đừng phổ biến. Road rage. anh Mỹ phổ biến được. Like with complete strangers. For example, when someone cuts you off while you're driving. Ah, road rage. That's one situation where you might not hold back. When it comes to nasty drivers, it's no different in Taiwan than anywhere else in the world. Some people become enraged, and they show it, no holds barred. But what about you? Me? I might get mad, but I wouldn't do anything about it. Me, I might Mad. get Get mad, but I might get mad, but I wouldn't do anything about it. I wouldn't do anything about it. I might get mad, but I wouldn't do anything about it.
So, Let it go. yeah, probably let it go. Let it go. And they show it, no holds barred. Số người thì sao? Không có giữ lại đúng không? Bộc lộ liền đúng không? Than anywhere else in the world. Some people become enraged, and they show it, no holds, They show it. Okay? So, no holds barred. But what about you? Me? I might get mad, but I wouldn't do anything about it. tức là có những người theo someone off, yes no. Mắng liền phải không? Chửi liền. Có những người thì làm gì? Đó đây. Gesture. Động tác gesture. Ví dụ nó chạy qua mình rồi làm sao giờ? Vậy thôi. Quay ra nó nhìn kiến chiếu hậu nó thấy. Nó thấy nó quay đầu lại sẽ không tiếp xúc với này. Thấy nó quay đầu thì mình phải chạy như nhau. Căn bình nhẹ giao thông thành cũng như là thoát nạn. À rồi, khi có đi mình mà chạy luôn. Đó phải biết chịu được. Chịu né hả? Chịu được chút xíu. Đi lại. Chịu. Ngày nào cũng có phải đi ra đường đúng không? Ngày nào cũng gặp những cái tình huống này mà mỗi lần phải mỗi dọn cái chuyện gì không? Anh biết với nhau biết những phim phim rồi ra bắt kiếm nó lại ra Đúng rồi. ngày nào cũng phải bắt theo. Hai cái đao ở trong ba lô. Thành phố giang hồ. Năm một một. Chỉ còn đèn ngừa đỏ một cái là sao? Ở phía sau mình kèm tin đó. Em vô đây để là đó là bị chửi là ở Đà Nẵng là đèn xanh luôn là họ đi. Họ ở đây là 4 giây là chụp người xanh á là họ đã đi rồi. Anh đâu biết em đứng trước mà trời xanh nó đi. Không có ra được. Nhưng mà anh chửi Chửi cho nó Chửi lại. Thôi như thế là cũng ngang ngang. Ai bấm. mình đúng luật mình đi đâu. Ai bức xúc nhiều khi. Ví dụ như đèn đỏ người ta đi bình thường mình đứng lại. Có nhiều cái xe tải, xe hơi bực mình lắm. Còi nó to lắm, tiếc tai. Tức là họ bắt để mình đi để sẽ là họ nhắc giống như họ nhắc mình á. Nhiều khi phải bực mình thì đứng luôn. Xong một quán đẩy xe lại như là khi vậy. để nằm xuống ngang ngồi. Nhưng mà có những người cũng số người cũng hơi kỳ đó là thay vì ra dừng trước cái đèn đỏ để người ta còn nhìn thấy cái đèn xanh nó bật qua chạy lố cái đèn xanh rồi là họ lố chạy hoài. Có nhiều khi mình từ từ mình thành cái thói quen là bây giờ những người mà ở trước á thì giờ họ không chạy, lỡ họ không chạy đâu, chứ rồi bấm nhắc họ để họ chạy. Thì những người ở giữa thì bị ra tốc đúng không? Những người mà dừng đúng đặt thì bị ra tốc. Đúng không? Ở giữa thì bị cái tưởng là sao nhắc Nhắc mình quay lại chửi chứ nó không chạy sao rồi tôi chạy. Ta đâu có nói mà không có từng trước gì từ đâu đâu. Rồi đây bây giờ có 7 tình huống nha, mình sẽ làm sao để kiểm soát cái nỗi giận của mình sẽ bộc lộ như thế này. What would you do? A friend were late for days with me. I would. Chỉ nhiên ở đây nó dùng câu điều kiện loại hai hết, tức là nó chưa chắc nó xảy ra với mình nha, không có nhiều khả năng nên mình dùng loại hai luôn. Mình phải trả lời I would nha, đừng dùng I will nha. Nhưng mà để ý người ta dùng quá khứ này phải không? Mình là chính, mình phải dùng would. I would. Cuối cùng sao hay gì? Viết vô, viết xong rồi share with your friends. Đi xong rồi sao qua đây nha.
Kayak kan. Say what's on my mind. So number one, if your friend were late for today's video, what would you do? I would require them invite me So make up for you, right? some Yeah, make up. Bù lại nha. Make up for you. Again. Make up for it again. Yeah. Yeah. Make up for something. Đền bù cái gì đó ha. So you will ask him or her to make up for you, right? Make up for being late. Okay, good. You agree? You have another solution? Just a friend, right? Just a friend. Not your girlfriend or boyfriend. Alright? Just a friend. So we wouldn't make an issue out of something, right? Number two, you may tell a friend, a colleague, something in confidence. Something in confidence, something secret. Something in confidence. Đây nó là cái điều bí mật gì đó, ha? In confidence. And he or she didn't keep it a secret. So what would you do? I wouldn't talk to her anymore. You wouldn't talk to her anymore. You don't talk anymore. We don't talk. Chúng ta không thuộc về nhau. Okay. So why wouldn't you say what's on your mind? And you are still friends, okay? Yes. Do you think so? So go and tell her that, oh, I don't like when you did this, okay? I say what's on my mind. Yeah. I don't like. I wouldn't told any more Secrets. secrets. Yeah.
And you are still friends, right? Yes. Okay. Number 3, if a colleague talks about you behind your back, what would you do? I was let it go. You would let it go. Are you sure? Yes. And suffer. You have to suffer. You know suffer? You don't. You have to suffer. You have to bear it. Vì xấu Bình thường á. Làm được nó xấu thì làm được. Let it go. I don't care about them. Yeah. So you let it go or you shrug it off. You ignore, okay? Ignore her. Ignore it. So if you are confident, okay? If you are confident. What about number 4? If someone lied to you about something that you thought was really important. So instead of telling you the truth, okay, he or she tells you a lie. But it's important. So what would you do? I would ask her, I would ask her why you do this to me. Okay. You would ask her for the reason. Yeah. What else? For example, your close friend, okay? But when she gets married, okay, she didn't tell you, okay? So you ask her, why didn't you tell me? Maybe she found it hard to tell you, okay? She had a reason, okay? Certain reason in that. Number 5, if someone cuts you off while you were private, Tells. tell him off, yes or no? hold it back. Hold it back. Hold it back. Hold it back. And number 6, if someone borrows something from you and didn't return it, borrow something from you and didn't return it, borrow your money, okay? And then I would come to his home you would come to his home and and remind him, right? I need the work is more stronger. Uh-huh. I need the work more stronger. So if when you went there, he said, "Oh, I didn't have money to pay you back." So what would you do? Alright. Maybe ask him pay some first. Yeah, he promised to pay you later. Okay. But later, and never. So if it's not money, okay, you can remind him, oh, I need to use it, okay? Please return it to me, okay? I need to use my camera, okay? Or I need to use my bike, okay? Or my shoes or my rackets or something. But if it's money, okay? So you think it's more difficult to remind him.
Yes or no? Yes or no? Remind. Yeah. Yeah. So do you think it's more difficult to remind someone of the money he or she borrowed from you? Yes or no? Yes. Yeah. Very difficult. Right? Mhm. But money is more difficult. You may lose your friend. You think so? Yes or no? Yes. Often. So you have to choose, lose your money or lose your friend. Okay? If the money is big, so lose your friend. If the money is small, okay, so lose money. You think so? Both? Yeah. Okay. Maybe. Okay. Both. Chỉ mất tiền mất bạn. Both. So when Mất luôn người với lại mới mất hàng. Và đòi nó đục lên nó chém luôn. So when you lend your friend money, think about this, okay? Don't think of the money he or she pay you back, okay? If you think, oh, this money can go, okay. If he or she remember to return it to you, oh, that's good, okay? But if he or she forgets, okay? So forget it, okay? And you are still friends, okay? So if you think the money is big, okay? It's a big sum of money, so you have to consider, okay? And the last case, your next door neighbor play very loud music and had late night parties. This is common. This is common, right? It's common. Giờ gần như hẻm móc nào cũng có, ngoài đường cũng có. Làm gì vậy? Play very loud music and late night parties. Không đi qua. Hold it back. Join them. Yeah. Let's party together. You think so? Okay. That's relaxing. I If you will. stay inside, okay? So you have to suffer. You have to hold it back. That's very stressful, right? I will Go write. out and join them. I will write a letter Write a letter. and send to a committee. Send to the Or police. to the police. Not an email, a letter. A letter. And the letter arrives 1 month later. If you send a letter, so it's very late, right? No. Very slow. Yes or no? No. For next time, okay? For the next party. Okay? They have to finish earlier. Right? And make less noise. Maybe. I think there are more people send a letter to police. It's, It may work, right? Yeah, it may work. Yeah, if more people contribute, okay? More people complain, okay? Complain. Yeah. The police have to listen, right? Have to do something.
cái tờ trình thì như là sao thầy? Tờ trình thì nó khác với cái letter hay là đơn tố cáo? Thì nó là cái complaint, người ta hiểu nó là complaint letter, okay? Complaint letter. Ở khiếu nại đó ta, complaint letter. Cái này cũng dùng ở trong business. Tại vì có cái ông là cán bộ hưu trí ở quận 6, ông là công an, còn nghĩ là lớn là ông mua cái nhà ở trong hiện, mà cái nhà ông mua, ông có ở, ông chỉ mua đó rồi ông sửa lại ông bán hoài. Rồi đó buổi tối đó ông ghé thì ông thấy nhà đối diện tiệc tùng hát họ, ông hỏi người sống sao để yên vậy, ông đó là công an. Cái qua 1-2 bữa sau gì đó ông không ghé nữa, ông lại thấy tiệc tùng nhạc ầm ĩ ở trước sân đó, rồi hát hò. Cái sau vài lần như vậy ông quyết định là ông đem cái cassette to nhà ông qua, ông mở cửa sổ ra, để cái cassette ở trong cửa sổ, ông mở nhạc cả lương nguyên đêm, ông về nhà ông ngủ, ở nhà ông mua, mở nhạc cả lương nguyên đêm, cái bữa nào có tiền ông mở cả lương nguyên đêm. Thế là thời gian sau này cái nhà đó hết cắt luôn. Đấy là chuyện đó. Một cái nhà để có đường Tông Hà Đông. Sao tùy bây giờ nó đâu phải làm được không? Ông cũng dữ dằn lắm. Ông hồi xưa là ông là gì đó? Hình sự mà. Ông hình sự. Cái đội gọi là trọng án. Đội trọng án. Bình thường lại cho lên phường liền. Ông nấu bẻ. Đánh cầu lông chung với bạn. Không tới. Thế là bạn cấp mà thật là già. Còn kẻ cấp mà làm trẻ thơ thì cũng nước không. Okay, break time. Tôi có khả năng Rồi, a hectic life outside. Những cái từ này là phải biết ha. Hectic. Có cái từ Very busy. radical đó là gì nè? What's radical change? Radical change tức là big change. Bằng nghĩa là big class luôn. ra là cái gì? Ví dụ có từ để suy nghĩ là đúng là Thay đổi tận gốc, thay đổi căn nguyên. Thì hiểu nôm na là big change. Dĩ nhiên nếu mà trong cái ngữ cảnh khác mà lấy cái từ big thay cho radical là không ổn. Phải không? Bây giờ he's a big man, mình nói he's a radical man, khác nhau liền, đúng không? Phải hiểu nó trong cái ngữ cảnh. Nếu mà a radical man nó lại nghĩa khác nữa, tức là một người mà theo cái trường phái chính trị gọi là ủng hộ thay đổi triệt để, gọi là radical. Ở hết chữ làm downside là gì mình biết rồi không? Cái này Đi tới nhà đi học hành cái gì cố quá cố bây giờ giảm tải đi đó là downside. sao nghĩ ra đi học nữa. Anh cho em
Bệnh mà cũng đáng đi học. Ảnh hưởng. Lời đầu cố gắng trả lời 3 câu hỏi là phần C đó nha. C. thầy chỉ một trong những bạn đang học thì các bạn nó có thể Những cái luyện cái pronunciation pronunciation tốt hơn thầy. Luyện cái pronunciation. Có nghĩa là bắt các bạn đọc lên tí Chia đó, các bạn đọc một đoạn nào đó để mà chia ra những Cái nó khác nha. Những cái bài đối thoại thì phải như vậy, còn những cái bài đọc mà làm vậy biết thời gian đâu cho đủ. Hiểu không? Đọc hiểu là đọc hiểu, mà phát âm là phát âm. Hiểu không? Học phải đúng phương pháp. Không phải như hồi xưa đúng không? Cô cứ bắt đứa đọc đoạn gì đó đâu, đừng có thông đúng không? Nhưng mà cái nào ra cái đó. Chị học chung với nít nhiều quá. Một cái bài hiểu có ai bắt sinh viên đọc lớn lên từng đoạn đó đâu. Đọc hiểu là đọc hiểu, đọc để hiểu mà không nhất thiết phải biết tất tần tật ở đây. Còn những cái bài đối thoại là những cái bài phát âm là phải học, phải đọc. On paper. Từ nào mà kẹt quá mới tra được điểm, chứ đừng có đụng từ nào khó cũng tra được điểm. On paper, Và nguyên tắc của đọc hiểu là như vậy. Donna Paxton lived Đọc nguyên câu dài a thọ mà không picture hiểu được ý perfect đó life. thì mới kiểm tra cái từ khó này. She Một hai was từ. a successful Còn nếu được hiểu được executive là at thôi a lướt qua large cái từ khó. corporation. She lives in a beautiful, spacious home with her husband, also a busy professional, and their 2 children. Although Paxton was managing the juggle on of her responsibilities at home and at work, she increasingly Nếu felt nào còn bằng thì có that thể she là was gạch trên hay dưới unable highlight felt Lát that nữa sẽ she hỏi. was unable to give either her job or her family the time it deserved, and this made her very unhappy. Paxton realized that she would have to make a choice between having more money and having more time to spend with her 2 daughters, to contribute to her community and to relax. I had to decide what was more important to me, she says, making lots of money at a job that no longer inspired me or being part of my children. So Paxton made the decision to simplify her life. She quit her high-paying corporate job and took a less stressful job at a non-profit organization in her community. Because Paxton took a significant reduction in salary, her family learned to do more less, shop more wisely, eat fewer dinner out, giving them more family time around the dinner table, and reduce the spending on unnecessary items. Paxton is still busy, but she is more satisfied and in control of her life. Simplifying my life has made a big difference, she says. I'm no longer stressed out and thinking about work when I should be having fun with my kids. I work fewer hours so I can be involved in my children's school. I have time to exercise and I'm healthier. Downsizing has brought our family closer together. Want to downsize your life? Donna Paxton simplifying her life
by making a huge change, but there are many small changes you can make in your daily routine that will save money, time, and energy. Make a list of values that are really important to you. Is it time with your family, making money, being active in your community? It makes sense to focus on doing a few things well instead of stretching yourself too thin. Cut out activities that aren't consistent with your values. Values. Delegate with when possible. Delegate, delegate, delegate when possible. If you routinely say, if you routinely say, it's faster to do this myself than to tell someone else what to do. Try delegating anyway. You may be surprised. Guard your time as carefully as your money. You can always make more money, but time spent is gone forever. Rather than struggling with a home repair yourself, hire someone to do the job for you. Learn to say no when faced with a request for your time. Don't commit yourself with your would rather spend time on something more important to you. Make sure to say no politely but firmly. For example, I'm sorry, but I just don't have time. In what ways did Donna Baxter's quality of life improve? Do you think that you would benefit from any of the suggestions made in the article? Do you think that these suggestions would be effective for everybody? Why or why not? Do you know anyone who has made an extreme change in his or her lifestyle? What happened? Đừng như vậy. Xa ra. Now, question number one. In what way did Jonathan Paxton's quality of life improve? She quit her job. But yeah, the quality of life, her quality of life improved. In what ways? How? Theo cách nào đó ha? Theo cách nào mà cái cách mà cái chất lượng cuộc sống của cô này nó cải thiện? Simplify her life. Yeah, she simplified her life. Anything else? Quit a high paying job and took a less stressful job. Cái đó là cái hành động của cô ấy thôi.
Có đây là in what ways her life improved, tức là cải thiện chỗ nào đó, hiểu không? Chứ mà người ta có hỏi là why, hiểu không? In what way tức là how, cải thiện như thế nào. She worked few hours so she can be involved in children's school. Yes, good. She have time to exercise and she healthier. Yeah, that's right. She is more satisfied, okay, and in control of her life. Okay? Yeah, she is more satisfied. Okay? Hài lòng hơn. In control of her life, chủ động với cuộc sống của mình hơn. Okay? Có thể nói đây này ha, make a big difference. Ví dụ no longer, she's no longer spread out. Yeah? Yeah. No longer thinking about work when I should be having fun with my kids. Tức là khi mà vui đùa với mấy đứa nhỏ thì không phải gì lo nghĩ cái công việc. Okay? Can be involved in my children's school. Okay? Have time to exercise, healthier. Okay? And her family gets closer. Number 2, do you think that you would benefit from any of the suggestions made in the article? Yes. So do you benefit from any of this? Yes or no? Yes. Which one? Which one? Mình có thể nghĩ lợi từ những cái lời khuyên này. Want to downsize your life. And make a list of values that are really important to you. Yeah, make a list of the values. Really important. So which one is important to you? You have to decide. Okay? Yeah, family, money, friends, hobbies, okay, career, yeah, something. Okay. So what is number 1? Okay? Okay. So you spend more time, okay? Yeah. Example this one. Okay, so number 1. For example, job. Alright? Or maybe family. Family. Okay? And what is number 2? Alright? Number 3, number 4, okay, so on. So if you are not sure, okay, so your life will get hectic, okay, hectic. And delegate when possible. You don't delegate. Delegate. If you routinely say, oh, it's faster to do this myself than to tell someone else what to do, try delegate it anyway. You may be surprised. Because if you don't delegate, you may take on more than you can handle. Understand? For example, if your children can wash the dishes, can clean the house, so ask them to do that. Okay? Don't think, oh, if I do that, I will do it faster. Okay? Cleaner. So I better do this instead of asking my children. Okay? Yeah. So delegate. Or you are a boss, okay? If you don't trust your employees, your staff, you are afraid that they will make mistake, okay? They can't finish the task. So you take on everything. Okay? And later you will become very busy. Okay? Hectic. So delegate. Ask someone do this, do this, do this, do this. Okay? And you can control. Okay? If you do everything, so you will be very busy. Đây có con là biết không? Đây có con nữa. Yeah. Okay.
Khi vợ hay là chồng mình mới nói thôi cái này để tôi làm cho nó nhanh đi rồi, giao cho nó làm, còn mình phải dọn dẹp nữa. Nếu mà ai có cái tư tưởng đó là sai lầm. Đúng là mới đầu mình phải dọn dẹp, đúng không? Nó có thể làm vỡ chén vỡ bát, đúng không? Nhà có thể lao xong một giờ mình phải làm lại, nhưng mà từ từ nó sẽ gì? Practice makes perfect, right? Practice makes perfect. 2-3 tuần thì nó ổn không? Sau này mình khỏe, đúng không? Vợ thầy nè, mấy lần không dám giao cho nó lười chết. Hồi nhỏ nó làm vỡ là 1-2 là nó rửa còn dơ. Thế là vợ thầy đi làm rồi ở nhà thầy bắt nó làm hết. Nhưng mà mình phải control đó. Những cái nào khó thì thôi mình làm, những cái nào dễ dễ mình bắt nó làm. Rửa những cái lớn và những cái mà nó dễ vỡ thì có thể là mình phải để lại đó, mấy cái nhỏ nhỏ phải bắt nó làm. Ví dụ nó ăn xong cái chén của nó phải bắt nó rửa cái chén của nó. Quét cái nhà thì phải làm được, chỉ cho nó. Rồi từ từ mình thấy mình khỏe nè, mà nói thì lớn lên sau này nói gì Nó cũng khỏe. nó cũng biết làm, phải không? Cứ hơn 21 lớn lên nó lóng ngóng là mình không có lỗi nữa. Ví dụ con mình sau này nó đi du học đi, phải không? Không biết rửa lọc. Nó không biết nấu ăn, nó không biết giặt giũ thì cái nọ có phải là phiền không? Thì có một cái anh bạn nó con ảnh đi làm rồi mà không có biết nấu nướng, cái công ty cho qua bên Thụy Sĩ du học 1 năm, tu nghiệp 1 năm. Thế là mình quýnh quá lên đi học nấu ăn, rồi mua nguyên liệu rồi về nhờ mẹ nhờ ba mẹ gì đó. Rồi đến hồi đi qua bên đó rồi nó không thể mở cái camera lên để mình chỉ mà nấu nướng đều đấy, chứ thôi ăn cái thức ăn nó đâu có hợp. Tại do nhỏ nó sướng quá thì mọi thứ mẹ làm hết, mọi thứ làm mẹ làm. Nếu bây giờ còn 30 tuổi vẫn chưa lấy vợ. Tại vì mấy nhỏ 30 tuổi nó cũng không biết làm luôn thầy. Mà đã cưới không được vợ Đầu em á. đúng không? Vì vậy là phải delegate, tức là phải giao quyền, tức là phân việc bớt cho người khác. Nếu có thể delegate. Nếu mình là một team leader thì mình phải nhớ cái từ delegate. Nhiều khi mình lo quá mình không dám phân quyền cho cấp dưới nha. Ủa gì cái từ này bằng cái từ gì? Execute gì? Assign. Assign. Phân công việc assign. Giống như assignment. Assign. Nhưng delegate nó nghĩa nó mạnh hơn. Delegate là nó còn có power. Power nữa đúng không? Responsibility. Power. And number 3, guard your time as carefully as your money. You agree? Of course, okay. I understand every word here completely. Because I work on the hour basis. Yeah? I get paid for every hour I teach. So that's true. Okay? Very true. Okay? Very true. You always make more money, but time spent is gone forever. Ai làm cuối tháng lương được lương phải không? Thì có thể thấy thời gian không đến nỗi quý. Như thầy dạy cứ mỗi tiếng là có tiền. Thầy nghỉ 1 tiếng là thầy mất tiền 1 tiếng. Nghe nó practical phải không? Đấy. Thời gian là tiền bạc đúng, rất là đúng trong trường hợp của thầy. Thầy không dạy thì mất tiền. Còn nhiều tháng mình 30 ngày mình nghỉ 5-7 ngày cũng lãnh lương không? Còn giáo viên bây giờ đa số là không có lãnh lương đâu. Dạy có dạy mới có lương.
đúng rồi, kể cả cơ thủ cũng vậy. Chỉ có giáo viên ở cấp 1, cấp 2, cấp 3, thậm chí giờ cấp 3 là số trường công người ta cũng tính thời gian đó. Vậy thì cũng vậy. Giáo viên dạy chương chính là sẽ có nhiều tiền hơn giáo viên. Tức là dạy nhiều thì hưởng nhiều thôi, chứ còn lương cứng thì Đúng rồi, còn có 4 người ta cũng không thích nữa. Số môn chính nó nhiều hơn là môn phụ đúng rồi. Phải Ủa, không dạy dạy nhiều nhiều mà. không dạy nhiều lớp. học nhạc có tiếng thôi. Dĩ nhiên đi làm thì hưởng lương tháng thì nó cũng có những cái hay riêng. Ví dụ như thưởng thì giáo viên thì không có thưởng, không có thưởng Lễ là cũng không tính luôn á thầy. lễ thì ví dụ như ở FPT thì một năm thì được thêm tháng lương thứ 13. Còn đối với nhân viên thì có thêm cái xét thưởng tặng 2-3 tháng lương gì đó. Hồi xưa là tối đa là 6 tháng lương. Họ cũng tập Mr. Tuấn biết không? Nhưng mà tối đa là hiếm lắm. Hiện nay 6 tháng người ta nên quên lãnh đạo hỏi chừng 4 tháng. nửa năm. 60. Giống như Cái gì mà du lịch các bạn. thiết gì ghê. Bạn 6 tháng lương miễn tháng như gì lắm. Hiện thái không mà nghỉ luôn. Đổi vô. Ví dụ như hồi xưa thầy là các bộ quản lý cấp level 3 thì lương là một phần, rồi cuối năm tiền thưởng nữa nó cũng bằng với tổng lương của họ. Làm cho mấy thằng nhà mạng thầy mua phone rồi theo năm hưởng dữ. Đúng rồi, mạng mobile phone, mạng Đúng rồi. là viễn thông. Hưởng là mấy xếp mấy trăm triệu. Còn lên internet thì cũng bên di động. Các bạn ao ước của mình này. Lại bỏ rồi. Vì muốn nhận làm giàu phải làm sales, chỉ có làm sales mới giàu, còn làm mỹ thuật khó. Sale có dùng sợ. Năm. Sale thì nó Thế làm sales ở đâu cũng ngon hết. Nếu mà làm thực sự để ông sale nhưng mà phải sale được thì nó mới Đúng rồi. nó cũng tính ăn theo cái số tiền mà đúng rồi. chia cho 3% tiền thu. Nhưng mà làm từ từ mình sẽ tích lũy được những cái chiêu trò của mình. Rồi nói chung đôi khi bán được một khách hàng thôi cũng khó. Thì bán đi nữa, bán được một khách hàng có thể ngồi không hưởng không sống được 2 năm. Đấy là làm theo kiểu sale dự án. Còn nếu mà sale mass thì bán lại. Ai làm thì lấy. Sale mass thì hầu như là Cái đó là lấy kinh nghiệm rồi thôi. Đó, vậy mà bây giờ nó ác thì Hồi xưa lúc này còn làm ở ngoài cái tiên mà trên ngoài Bình Thuận á, Telecom có một cái phòng đó cậu mới học xong đến 12 thôi. Thế là cậu mới xin vô làm cậu bán internet. Mới học lớp 12 xong cái cũng thấy lanh lợi nhậu tháng đầu tiên biết khách hàng ở đâu chuẩn bị sẵn rồi, công ty vừa khai trương một cái hợp đồng đem về ào ào luôn, kể cả hợp đồng ADSL bình thường, kể cả hợp đồng cáp quang. Thế là tháng đó làm có cô là đã lãnh 10 mấy triệu, 13, 14 triệu là năm 2008. 2008 Vậy tụ dữ rồi. lãnh lương xong cái cũng ngạc nhiên luôn, trời em không biết làm gì với cái số tiền này luôn. Vậy thôi Tôi phải nhậu tại vì từ chẳng nhau đi cái nhậu. trường bước ra, từ cái trường trung học bước ra chỉ biết cái tháng ba mẹ cho vài chục ngàn tiền xài, tự nhiên tháng đi làm đầu tiên lãnh 10 mấy triệu. Ồ mà 2008 mười mấy triệu nhiều lắm luôn á. 2008 đó, cuối năm 2008. Dễ sợ chứ. Thế là làm cổ lăn lộn đâu khoảng 1 năm sau là lên team leader. Rồi. Ở trên có một ông giám đốc kinh doanh. Ở dưới thì có 2 ông gọi là team leader, 2 ông phụ trách 2 cái khu vực.
sau là cái cậu này trở thành team leader. Đó. Thì khoảng chừng chưa đến 1 năm sau là cậu này lên làm phó phòng kinh doanh. Đó. Và đến cách đây 2 năm, từ năm 2008 đến đây 2 năm 2015 thì cậu lên là phó giám đốc chi nhánh. Phó giám đốc làm chi nhánh. Cái nghề sale 6 tháng sau là lên giám đốc chi nhánh luôn. có khiếu cũng được. Là phó giám đốc là lúc đó là chính thức, rồi xong cho thử thách 6 tháng để làm giám đốc. Thế là 6 tháng sau cũng pass qua luôn. Và bây giờ đang làm giám đốc FPT Telecom. Chỉ là không Trẻ này để 8 đến 6 đến 5 từ nhân viên kinh doanh lên giám đốc chi nhánh. Thì trong cái quá trình đó cậu mới học thêm mới lấy cái bằng đại học, học cái hệ là từ xa gì đó của ngành kinh tế. Chỉ vì nó có cái bằng đó mới được bổ nhiệm là nó lấy đâu Tại đi học nhanh lắm. nó Kinh doanh là nó khiếu không chuyện lắm. tự lập tội ra, tự lấy tiền của mình ra, thuê người đi phát tờ lên, tự bỏ tiền túi ra, tự mình đầu tư, tức là làm quản lý do mình quyết định chứ không phải là công ty bổ nhiệm trước khi được công ty bổ nhiệm. Tức là anh làm một cái đội riêng, không có do công ty quản lý mà do cái cậu này quản lý. Đó. Cứ mang một hợp đồng về thì đưa cho cái người mà ở trong công ty á, đứng đây làm hợp đồng, nhưng mà tiền thì trả xong phạt cho gọi là cộng tác viên, gọi là chân rết. Lên nhanh, trong khi đó trưởng phòng kỹ thuật là làm rất là lâu nè, trưởng phòng tổng hợp làm rất là lâu nè, trưởng phòng kế toán là làm rất là lâu, không ai lên được, không thể làm kinh doanh gì hết trơn. Nếu mà mình làm tốt sao mà sao có được. Rồi, tôi học số từ vậy đi. Page 46. Exercise D. Vocabulary. Collocations with make. Find these expressions with make in the article. With a partner, paraphrase each sentence containing the expressions. Make someone happy. Make someone nervous. Make someone crazy. Make a choice between. Make a decision to. Make do with. Make a difference. Make a change. Make sense to. Make sure to. Now listen again and repeat in the pauses. Make someone happy. Make someone happy. Make someone nervous. Make someone nervous. Make someone crazy. Make someone crazy. Make a choice between. Make a choice between. Make a decision to. Make a decision to. Make do with. Make do with. Make a difference. Make a difference. Make a change. Make a change. Make sense to. Make sense to. Make sure to. Make sure to. Bây giờ trong cái bài của mình đọc ở trên có những thành ngữ là liên quan đến sách, các bạn đọc trên dưới. Mình phải hiểu được cái ý nghĩa của nó trong cái ngữ cảnh này. Chỗ nào có mắt nha, đặt trên dưới những cái cụm đó. Ví dụ như cuối đoạn 1 nó có mắt very Unhappy. unhappy, đúng không? Tiếp tục những chỗ khác. Đúng rồi. Như vậy có trong cái ngữ cảnh đó không nhớ được.
Đi vào bên kia nữa ha. Make a huge change, đúng không? Make sense, đúng không? Hiểu hết nghĩa không? Rồi bây giờ nhìn đây ha. Make someone thì mới tính từ cái này quen quá rồi đó. Ok, make someone tính từ. Okay. Make a choice between. Buster realized that she would had to make a choice between having no money and, tức là phải gì? Cái lựa chọn giữa cái này và cái kia, đúng không? Between, make a choice between, giữa kiếm tiền thêm và có thời gian, có thêm thời gian. Đó này. Because Maxton took a significant reduction in salary. Là do bị giảm lương đáng kể, đúng không? Reduction in salary, significant, đáng kể, giảm lương đáng kể, cho nên gia đình phải sao? Phải tìm cách làm sao? Make do with less. Tức là phải gì? Tăng tiền, đúng không? Phải tăng tiền lại. Make do with less. Phải hài lòng với cái số tiền ít hơn. Phải xoay sở trong cái khả năng không bằng lúc trước nữa. Rồi, simplifying my life make a big difference. Đơn giản hóa cuộc sống đã tạo ra một cái khác biệt khác lớn. biệt lớn. Made a big difference. Đây, make a change. Gì đây? Sự thay đổi to lớn. Đưa ra một cái thay đổi quan trọng, thay đổi lớn. Make a huge change. Being active in your community, it makes sense to focus on doing a few things. Ít ở đây là chủ ngữ dạng đó. Nó là hình thức, cấu trúc. It makes sense to focus on doing a few things instead of. Đây là lời khuyên. Make sense tức là Hợp lý. có lý, có ý nghĩa. Nhưng mà nếu mình dịch ở từ đây thì rất là khó dịch. Mình dịch từ đây. Focus on doing a few things. Tập trung làm một vài điều thôi, nhưng mà làm giỏi, làm tốt. Thì gì? Căng người ra cho quá gì? Quá mỏng. Tức là dàn trải đó. Thì gì đấy là điều nên làm, là điều có ý nghĩa. Tập trung và làm tốt vài điều thay vì dàn trải là điều hợp lý, là điều có ý nghĩa. Tức là mình nên làm. It makes sense to. Phải hiểu được cái đó. Make sure thì biết rồi không? Hãy chắc chắn rằng hãy nhớ nói, nhớ từ chối một cách lịch sự, nhưng mà phải ra dứt khoát, phương biện. Nói no nhưng mà phải dứt khoát, lịch sự nhưng mà dứt khoát.
Nhưng mà mình phải hiểu được những cái thành ngữ đó trong cái bối cảnh ha. Còn mấy cái còn mấy cái list make money thì nó có Mấy cái đó thì nó bình thường, nó không có mang tính thành ngữ. Còn những cái này nó mang tính thành ngữ. Còn những cái kia thì nó có thể ghép với bất kỳ cái gì. Ví dụ như make dinner chẳng hạn. Thì cái đó nó không phải là thành ngữ. Rồi bây giờ mình làm cái bài tập bên kia. Number one. Make sense. Đối với hầu hết mọi người thì làm việc nhiều giờ ha, thì nói sao? Make sense. Không có ý nghĩa. It doesn't make sense. Doesn't make sense, đúng không? Live a hectic life and never be able to spend time with friends, family. Điều đó thì nó không có ý nghĩa đối với họ. Such a lifestyle does bring happiness on the Such a lifestyle doesn't bring happiness. Cách sống như thế không có mang lại. On the contrary, ngược lại, it can make a person nó có thể làm cho một con người trở nên khổ sở, miserable, misery. Trái lại nó còn làm cho người ta khổ sở. Nevertheless, however, tuy nhiên, very few people, tuy nhiên rất là ít người làm cái gì? Make a decision. Nghỉ việc và bắt đầu một cuộc sống mới. Make a decision to. Yeah. Very few people make a decision to quit their job. Ít người dám đưa ra cái quyết định quit their job. This may be explained by the fact that Đồng ý không? it isn't easy. This may be explained by the fact that, điều này có thể được giải thích bởi vậy đây, it isn't easy to make a choice between make a choice between money and quality of life. Thật là không dễ chọn lựa giữa tiền và chất lượng cuộc sống. If you quit your job, you have to fewer material possession, phải ít hơn Make the những cái sở hữu về vật chất. Make do with, phải hài lòng với, phải đành xoay sở với cái vật chất ít hơn. You have to make do with. Those who decided to like this don't seem to regret it. Những người mà đưa ra cái quyết định gì đó thì thường không có ôm hận. Don't seem to regret. make a difference. Decided to Make a difference. make a change thứ nhất. Change. Những người nào mà dũng cảm đưa ra cái quyết định này thường thì không có ôm hận. Make a change. Who decided to make a change? You say we enjoy this pleasure in everyday life. Make a difference cũng được. Going out to the Những world. người mà quyết định tạo ra một cái sự khác biệt như thế này, make a difference like this, cũng tạm đạo nhưng mà make a change thì nó đúng hơn bởi vì ở trên nó đang nói về sự thay đổi, đúng không? Đúng không? Thay đổi từ một cái gì, công việc lương cao chẳng hạn nha, sang cái công việc nó nhàn mà lương ít hơn, cuộc sống nó tốt hơn. Rồi, number 7. They say enjoy the pleasure of everyday life, like going out for walks or sitting in the sun. Makes a difference. Đây nó là makes a difference. Nghĩa là nó hay hơn. Makes a difference.
đúng rồi, bây giờ của thầy. Cuối năm 2011 thầy vẫn còn đang làm phụ trách phòng tổng hợp của chi nhánh. Bên công ty có đề nghị thầy là lên làm phó giám đốc. Và là phó giám đốc thì phải phụ trách luôn cái mảng kinh doanh. Thầy thì chưa giờ thích kinh doanh. Nếu mà có làm kinh doanh là đã làm lâu rồi, FPT cũng hơn 10 năm. Không thích. Tự đưa mình không áp lực cao quá. Thầy không phải là người chịu áp lực giỏi. Đúng rồi. Xác luôn. Nhiều khi á, cà phê cà pháo nhộn nhịp với khách hàng đến nửa đêm những cái dự án lớn. Thế là thầy cũng quyết định. Lúc đó thì vợ thầy cũng muốn chuyển qua lại thành phố. Thì vô lại thầy quyết định là con nghĩ làm văn phòng, làm văn phòng. Làm quản lý thì nó cũng có cái hay, học hỏi được nhiều. Lương nó cũng đỡ. Nhưng bù lại thì thời gian nó rất là tròn vòng, thời gian cho cuộc sống riêng của mình. Xưa nào mà đó là phải đi họp hành rồi thứ. Công việc thì có thể nó cũng không quá căng thẳng, nhưng mà thời gian thì phải ít nhất anh phải ở đó 8 tiếng, rồi khách khứa rồi đó thì anh phải xử lý, anh phải tiếp khách, ở trong kia ra họp hội họp, rồi mình vô đây đi ngược vô Sài Gòn hội họp. Rồi có khi họp ở Vũng Tàu thì đi Vũng Tàu họp, ở Bình Dương thì đi Bình Dương họp. Thế là thế. Nói chung thời gian dành cho gia đình nó không có nhiều. Thế là qua đây thì quyết định nghỉ luôn, chuyển qua xin đi dạy. Đi dạy thì thời gian học cũng chọn vòng nói chung về là tài chính. Lại nói giờ có đi dạy đâu, hồi xưa dạy lúc thầy mới ra trường thì dạy có 1-2 năm gì thôi, nghỉ được. Cũng may là mua phỏng vấn đạt rồi dạy thử đạt, thế là đi dạy, bắt đầu đi dạy. Thì bắt đầu đi dạy nên quyết định đi dạy rồi thì phải đi học cao học, không học không được. Dù vậy mà nó không đến nỗi còn tới cao học, nhưng mà phải có cái bằng cao học mới dạy đại học được. Thế là thêm 2 năm vất vả nữa. Cái lúc học cao học căng thẳng lắm, rất là stress, bởi vì học không phải là chỉ dạng học tàn đâu. Cái trường này là cái trường liên kết với Úc, nên là nó đại học mở đó, nó liên kết với Southern Queensland. Để Trí cũng đang học đó, Trí chắc mình cũng sắp xong đó. Thì bài vở liên tục, cứ đi làm cuối ngày, cuối tuần thì thứ Bảy Chủ nhật đi học, học nguyên ngày thứ Bảy, một buổi sáng Chủ nhật đó. Có khi là học nguyên ngày Chủ nhật luôn, nguyên ngày thứ Bảy, ngày Chủ nhật luôn. Lúc mà giảng viên ở Túc học thì phải học với họ 6 ngày ròng rã đó, học 6 ngày hướng dẫn với mình từ 8 giờ sáng cho đến 1 giờ trưa đó, 6 ngày liên tục như vậy. Rồi xong họ mình phải viết luận theo cái yêu cầu, viết làm project rồi xong rồi kiểm tra đạo hành rồi xong hết rồi mới post lên trên cái forum của cái trường đó. Lúc đó làm việc qua mạng rồi họ mới chậm, mà thấy ổn rồi thì cái điểm. Nếu họ không ổn thì họ gửi về cho mình lại reject, từ chối, mình phải sửa lại. Họ có nhiều cái cách học hay lắm, tức là họ yêu cầu mình là vừa phải post bài lên trên forum này, mà cái forum đó là sinh viên quốc tế luôn chứ không phải là chỉ có Việt Nam không, bởi vì họ mở chi nhánh ở nhiều nước. Anh post cái idea của anh lên á là phải có ít nhất 5 người comment, mà anh post lên mà người ta không comment trong vòng 7 ngày đó là anh phải post lại cái khác. Cầm lên. Nhiều quen bạn rồi, quen bạn ở trường để kêu tụi nó comment giùm. Thì đôi khi cũng như vậy, đôi khi cũng vậy. Nhưng mà mình nói mình bỏ công ra mình làm
thêm những cái gì mà mình gọi là tâm huyết vô. Đó. Thì cũng may là cái lớp học có một cái anh lớp trưởng 45 mấy tuổi, anh cũng quản lý một cái doanh nghiệp gì đó, anh rất là tích cực, rất là năng nổ là lớp trưởng. Ví dụ anh motivate cả lớp rất là tốt, học nhóm học thảo luận hỗ trợ nhau rất là tốt. Cuối cùng là trên lớp chỉ có vài người fail, 20 mấy người, 2-3 người fail vì lý do khác chứ không phải lý do chuyên môn. Thì sau 2 năm đó nhẹ cả người. Giờ này là giống như thầy Thì đó, tại bây giờ như vậy đúng không? Vừa đi làm vừa gia đình, thầy có phải 2 đứa con còn nhỏ nữa. Ăn linh hoạt. Rồi vừa phải lo cuộc sống mà vừa phải đi học. quá hít sâu vào. Và lúc đó thầy không có học ở nhà được, ở nhà mở cái máy tính lên ngồi đọc tài liệu còn ngủ. Thế là ra quán cà phê ngồi. Sáng nào gần như sáng nào không có dậy buổi sáng, nghỉ luôn dậy buổi sáng, chỉ dậy chiều tối. Sáng là ra quán cà phê như Liên ở đường Thông Hà Đông, lên trên lầu với một ly cơm canh với lại một tô bún bò hay gì đó. Cứ mỗi sáng là có 50 mấy nghìn một cái combo. Cứ rộng rãi như vậy, không từ khoảng 8 giờ rưỡi sáng cho đến 11 giờ rưỡi. Đó. Rồi chạy về nhà ăn cơm, chạy qua bên trường cao đẳng như vậy, ở bên chỗ Capolin, bên chỗ Trường Vĩnh Nghiêm, sát trường. Cuối cùng thì cũng ổn. Xong cái đó thấy cũng như mình xong nhiệm vụ thì cái nhiệm vụ quan trọng nhất. Nhiệm vụ nó gọi là nhiệm vụ thiên liêng. Mới mua lại thì nhà cửa cũng chưa có nữa. Xưa thì bán nhà cho về đó mua một cái nhà rồi lại có một cái nhà nữa, tiền bạc trong tay. Thế là vô đây bán cái nhà nhỏ người kia vô đây mượn thêm mua vừa trả nợ vừa phải học vừa lo trường lớp cho 2 đứa nhỏ, rất là áp lực. Nhưng mà được cái là mình có thời gian của mình nó flexible, là mình muốn dậy buổi sáng thì mình dậy buổi chiều thì dậy buổi tối thì dậy, trừ thời gian ra để đưa đón con cái chẳng hạn, ví dụ như